Bạn thân rủ đi leo núi đêm thì gặp chuyện bất ngờ. Tôi lại bị bạn thân đẩy ra làm bia đỡ đạn. Mãi đến sau khi mất, tôi mới biết. Tất cả đều do cô ta sắp đặt từ đầu. Được sống lại một lần nữa, tôi sẽ khiến cô ta phải trả giá máu. Tôi hận cô ta đến tận xương tủy. Cô ta không phải trong mắt mọi người là một bông hoa nhỏ dịu dàng, lương thiện sao? Vậy tôi sẽ khiến cô ta hủy hoại, trở nên không ai thèm liếc mắt đến nữa. Phụ nữ các cô đúng là đáng sợ. Công việc bị mất ở công ty đó. Nếu không phải vì bố tôi có quan hệ chút ít, thì với thành tích phỏng vấn của Liễu Như Yên, cô ta chẳng thể nào được nhận vào. Vì chuyện đại học 4 năm, tôi được xếp vào danh sách hoa khôi, nhưng đó là do người khác xếp. Còn về nam thần, thì lại là Liễu Như Yên tự mình ảo tưởng. Tôi và bố chẳng có gì cả. Có một số người đúng là vô ơn. Ngay lúc này, hai người vừa được cử đi tìm tôi, thở hổn hển chạy trở về. Anh Dương, phía dưới có một nhóm người đang chạy lên. Nhìn cách ăn mặc có vẻ là người của chú Mũ. Anh Dương vừa nghe xong liền nổi giận, lập tức túm cổ Liễu Như Yên. Đồ đàn bà thối, mày dám chơi tao à? Không phải đâu anh Dương. Em không có. Không có, mày dám nói là không biết. Tối nay có người của chú Mũ đến à? Mày còn nói ghét cái này ghét cái kia. Tao thấy mày chỉ muốn nuốt trọn vàng nhà họ mà thôi. Bảo sao mày cứ xúi giục tụi tao ra tay với họ. Thì ra là định giăng bẫy tụi tao. Dương quá mà lại đi gần đàn bà như vậy. Dám chơi bọn tao à? Tôi ngồi nấp trên cây, nhìn Liễu Như Yên bắt đầu trợn mắt trắng. Chỉ cảm thấy thật hả hê. Nhưng rất nhanh cô ta đã được buông ra. Anh em tụi tao nửa đêm không ngủ. Đâu phải đến đây chỉ để giải trí với mày. Thế này đi, mày chơi đùa với bọn tao một chút. Chuyện hôm nay coi như xong. Kế hoạch trước đây vẫn giữ nguyên. Liễu Như Yên bị ném xuống đất, ho dữ dội. Nghe rõ lời của anh Dương xong, cô ta theo phản xạ định kêu cứu, nhưng vừa mở miệng, đã bị một tên đàn em của anh Dương nhanh tay vốc một nắm bùn nhét vào. Họ hợp sức, kéo Liễu Như Yên về phía đỉnh núi. Thật tốt, không còn nghe thấy tiếng gì nữa. Lúc này tôi mới nhảy từ trên cây xuống. Nhưng vì chân tê, vừa chạm đất thì chật chân, dù chân đau, nhưng lại vừa khớp với kế hoạch của tôi. Tôi lưu đoạn video vừa quay, rồi tập tễnh đi xuống núi. Đi được khoảng 10 phút, tôi gặp nhóm chú Mũ đang tuần tra. Nghe tôi nói bạn thân bị vài người kéo đi, những chú Mũ khác lập tức lao đến cứu. Có 3 người cả thảy.